Trong video trước, bạn đã thấy cách bạn có thể học một mô hình ngôn ngữ Neuron để có được các phép nhúng từ tốt. Trong video này, bạn sẽ thấy thuật toán của thu vét. Đây là một cách đơn giản hơn và hiệu quả về mặt tính toán hơn để tìm hiểu các loại phép nhúng này. Hãy cùng xem. Hầu hết các ý tưởng tôi trình bày trong video này là của Thomas Mikulov, Kai Chen, Greg Corrado và Jeff Dean. Giả sử bạn có câu này trong tập huấn luyện của mình. Trong mô hình Skipgram, những gì chúng ta sẽ làm là đưa ra một vài cặp ngữ cảnh và mục tiêu để tạo ra bài toán học có giám sát của chúng ta. Vì vậy, thay vì ngữ cảnh luôn là 4 từ cuối cùng hoặc n từ cuối cùng ngay trước từ mục tiêu, những gì chúng ta sẽ làm là nói một cách ngẫu nhiên chọn một từ làm từ ngữ cảnh, và giả sử chúng ta chọn từ orange. Và những gì chúng ta sẽ làm là chọn ngẫu nhiên một từ khác trong một cửa sổ nào đó, giả sử cộng trừ 5 từ hoặc cộng trừ 10 từ của từ ngữ cảnh, và chúng ta chọn từ đó làm từ mục tiêu. Vì vậy, có thể chỉ là ngẫu nhiên, bạn có thể chọn juice là một từ mục tiêu, đó chỉ là một từ sau đó, hoặc bạn có thể chọn 2 từ trước đó. Vì vậy, bạn có một cặp khác, trong đó mục tiêu có thể là glass, hoặc có thể chỉ là ngẫu nhiên bạn chọn từ may làm mục tiêu. Và vì vậy, chúng tôi sẽ thiết lập bài toán học có giám sát, trong đó cho từ ngữ cảnh. Bạn được yêu cầu dự đoán từ nào được chọn ngẫu nhiên trong cửa sổ giả sử cộng trừ 10 từ hoặc cửa sổ cộng trừ 5 hoặc 10 từ của từ ngữ cảnh đầu vào đó. Và rõ ràng đây không phải là một bài toán học rất dễ vì trong vòng cộng trừ 10 từ của từ orange có thể có rất nhiều từ khác nhau. Nhưng mục tiêu của việc thiết lập bài toán học có giám sát này không phải là để thực hiện tốt bài toán học có giám sát đó, mà là chúng tôi muốn sử dụng bài toán học này để học các phép nhúng từ tốt. Vì vậy, đây là các chi tiết của mô hình. Giả sử rằng chúng ta sẽ tiếp tục sử dụng vốn từ vựng 10.000 từ của mình, và một số đã được đào tạo về quy mô vốn từ vựng vượt quá 1 triệu từ. Nhưng bài toán học có giám sát cơ bản mà chúng ta sẽ giải quyết là chúng ta muốn học một ánh xạ từ ngữ cảnh C nào đó, chẳng hạn như từ orange, đến một mục tiêu nào đó, mà chúng ta sẽ gọi là thê. Có thể là từ juice, hoặc từ glass, hoặc từ may, nếu chúng ta sử dụng ví dụ từ slide trước. Vì vậy, trong vốn từ vựng của chúng ta, orange là từ 6, F2, F5, F7, và từ juice là từ 4, 8, F3, F4, trong vốn từ vựng 10.000 từ của chúng ta. Và vì vậy, đó là đầu vào X mà bạn muốn học để ánh xạ tới đầu ra Y đó. Vì vậy, để biểu diễn đầu vào, chẳng hạn như từ orange, bạn có thể bắt đầu với một vector quân H nào đó, mà sẽ được viết là O có dấu gạch dưới C. Vì vậy, có một vector quân H cho từ ngữ cảnh. Và sau đó tương tự như những gì bạn đã thấy trong video trước, bạn có thể lấy ma trận nhúng E, nhân E với vector O có dấu gạch dưới C, và điều này cung cấp cho bạn vector nhúng cho từ ngữ cảnh đầu vào. Vì vậy, ở đây S bằng với E hoa nhân với vector quân H đó. Sau đó, trong mạng neuron nhỏ này sẽ hình thành, chúng ta sẽ lấy vector S này và đưa nó vào một đơn vị softmax. Vì vậy, tôi đã vẽ đơn vị softmax như một nút trong mạng neuron. Đó không phải là chữ O, đó là một đơn vị softmax. Và sau đó, có nhiệm vụ của đơn vị softmax là xuất ra Y mũ. Vì vậy, để viết ra mô hình này một cách chi tiết, đây là mô hình. Mô hình softmax ước tính xác suất của các từ mục tiêu khác nhau cho từ ngữ cảnh đầu vào dưới dạng E mũ theta, thê chuyển vị x chia cho tổng trên tất cả các từ. Tôi sẽ nói tổng từ ghi bằng 1 đến tất cả 10.000 từ của E mũ theta, ghi chuyển vị x. Vậy ở đây, theta thê là tham số được liên kết với đầu ra thê. Vâng, chúng ta thực sự đã mất cơ hội một từ cụ thể thê là nhãn. Vì vậy, tôi đã bỏ qua số hạng thiên vị trong softmax này, nhưng chúng ta cũng có thể đưa vào nếu muốn. Và sau đó cuối cùng, hàm mất mát cho softmax sẽ là thông thường. Vì vậy,
chúng ta sử dụng y để biểu diễn các từ mục tiêu, và chúng ta sử dụng biểu diễn quân h cho y mũ, và y ở đây, thì mất mát sẽ là LODPR, AVD, OPOD, OB, y gia âm. Vậy tổng từ y bằng 1 đến 10.000 của y LOD mũ. Vì vậy, đó là mất mát thông thường cho softmax, nơi chúng ta biểu diễn mục tiêu y dưới dạng vector quân h, phải không? Vì vậy, đây sẽ là một vector quân h với chỉ một và phần còn lại là số 0. Và nếu từ mục tiêu là juice, thì đó sẽ là các phần tử 4, 8, 3, 4, phải không từ trên đây. Điều đó bằng 1 và phần còn lại sẽ bằng 0. Và tương tự, y mũ sẽ là một vector 10.000 chiều được xuất ra bởi đơn vị softmax, với xác suất cho tất cả 10.000 từ mục tiêu có thể. Vì vậy, để tóm tắt, đây là mô hình nhỏ tổng thể, một mạng neuron nhỏ về cơ bản là tra cứu phép nhúng và chỉ một đơn vị softmax. Và ma trận E sẽ có rất nhiều tham số. Vì vậy, ma trận E có các tham số tương ứng với tất cả các vector nhúng này. E có dấu gạch dưới C. Và sau đó, đơn vị softmax cũng có các tham số cung cấp các tham số theta t này. Nhưng nếu bạn tối ưu hóa hàm mất mát này, đối với tất cả các tham số này, bạn thực sự nhận được một tập hợp vector nhúng khá tốt. Vì vậy, đây được gọi là mô hình skipgram, vì nó lấy một từ như orange làm đầu vào, và sau đó cố gắng dự đoán từ nào đó, bỏ qua một vài từ sang trái, hoặc phải để dự đoán điều gì đó đến trước một chút, sau từ ngữ cảnh một chút. Bây giờ, hóa ra, có một vài vấn đề với việc sử dụng thuật toán này, và vấn đề chính là tốc độ tính toán. Đặc biệt, đối với mô hình softmax, mỗi khi bạn muốn đánh giá xác suất này, bạn cần thực hiện tổng trên tất cả 10.000 từ trong vốn từ vựng của mình. Và có thể 10.000 không quá tệ. Nhưng nếu bạn đang sử dụng vốn từ vựng có kích thước 100.000 hoặc 1 triệu, thì sẽ thực sự chậm để tổng hợp trên mẫu số này mỗi lần. Trên thực tế, 10.000 thực sự đã khá tệ, sẽ khá chậm, nhưng nó làm cho việc mở rộng quy mô sang vốn từ vựng lớn hơn thậm chí còn khó hơn. Vì vậy, có một vài giải pháp cho vấn đề này. Một trong số đó bạn thấy trong tài liệu là sử dụng bộ phân loại softmax phân cấp. Và điều đó có nghĩa là thay vì cố gắng phân loại một cái gì đó thành tất cả 10.000 loại cùng một lúc, hãy tưởng tượng nếu bạn có một bộ phân loại cho bạn biết từ mục tiêu có nằm trong 5.000 từ đầu tiên của vốn từ vựng hay trong 5.000 từ thứ hai của vốn từ vựng hay không. Và giả sử bộ phân loại nhị phân này cho bạn biết là nằm trong 5.000 từ đầu tiên. Sau đó, bạn có thể có một lớp thứ hai cho bạn biết điều này có nằm trong 2.500 từ đầu tiên của vốn từ vựng hay trong 2.500 từ thứ hai của vốn từ vựng hay không. v.v. cho đến khi cuối cùng bạn phân loại được. Bạn biết đấy, chính xác từ đó là gì để lá của cây này. Và vì vậy, có một cây phân loại như thế này có nghĩa là mỗi nút bên trong của một cây có thể chỉ là một bộ phân loại nhị phân, như bộ phân loại logistics. Và vì vậy, bạn không cần phải tổng hợp trên tất cả 10.000 từ, tất cả kích thước vốn từ vựng để thực hiện một phân loại duy nhất. Trên thực tế, chi phí tính toán khi sử dụng một cây như thế này tỷ lệ như logarit của kích thước vốn từ vựng thay vì tuyến tính theo kích thước vốn từ vựng. Vì vậy, đây được gọi là bộ phân loại softmax phân cấp. Tôi nên đề cập rằng trong thực tế, bộ phân loại softmax phân cấp không sử dụng cây cân bằng hoàn hảo hoặc cây đối xứng hoàn hảo này với số lượng từ bằng nhau ở phía bên trái và bên phải của mỗi nhánh. Trong thực tế, bộ phân loại softmax phân cấp có thể được phát triển để các từ thông dụng có xu hướng ở trên cùng, trong khi các từ ít thông dụng hơn như durian, bạn biết có thể bị chôn vùi sâu hơn nhiều trong cây vì bạn thấy các từ thông dụng thường xuyên hơn. Và vì vậy bạn có thể chỉ cần một vài lần duyệt để đến các từ thông dụng như D. Và trong khi bạn thấy các từ ít thường xuyên hơn như durian ít thường xuyên hơn nhiều nói rằng nếu chúng bị vì bạn phải vậy có nhiều phương pháp heuristic khác nhau để xây dựng khi mà bạn sử dụng để xây dựng bộ phân loại softmax phân cấp. Vì vậy, đây là một ý tưởng bạn thấy trong tài liệu để tăng tốc phân loại softmax. Và bạn có thể đọc thêm chi tiết về điều này trên bài báo mà tôi đã tham khảo của Thomas Mikolov và những người khác trên slide đầu tiên. Nhưng tôi sẽ không dành quá nhiều thời gian cho điều này vì trong video tiếp theo, chúng ta sẽ thực sự nói về một phương pháp khác gọi là lấy mẫu âm tính.
mà tôi nghĩ thậm chí còn đơn giản hơn, và cũng hoạt động thực sự tốt để tăng tốc bộ phân loại softmax, và vấn đề cần tổng hợp trên toàn bộ kích thước vốn từ vựng trong mẫu số. Vì vậy, bạn thấy nhiều hơn về điều đó trong video tiếp theo. Nhưng trước khi chuyển sang phần tiếp theo, một chủ đề nhanh chóng tôi muốn bạn hiểu là cách lấy mẫu ngữ cảnh C. Vì vậy, một khi bạn lấy mẫu ngữ cảnh C, mục tiêu thê có thể được lấy mẫu trong cửa sổ giả sử cộng trừ 10 từ của ngữ cảnh C. Nhưng làm thế nào để bạn chọn ngữ cảnh C? Một điều bạn có thể làm là chỉ cần lấy mẫu đồng nhất ngẫu nhiên từ kho ngữ liệu huấn luyện của bạn. Khi bạn làm điều đó, bạn thấy rằng có một số từ như the, of, a, and, to, vv xuất hiện cực kỳ thường xuyên. Và vì vậy, nếu bạn làm điều đó, bạn sẽ thấy nó trong các cặp ánh xạ từ ngữ cảnh sang mục tiêu. Bạn chỉ nhận được các loại từ này cực kỳ thường xuyên, trong khi có những từ khác như orange, apple, cũng durian không xuất hiện thường xuyên. Và có thể bạn không muốn tập huấn luyện của mình bị chi phối bởi các từ xuất hiện cực kỳ thường xuyên này, vì sau đó bạn dành gần như toàn bộ nỗ lực để cập nhật xuất hiện thường xuyên đó, nhưng bạn muốn đảm bảo bạn một chút thời gian để cập nhật bản viết đế phép nhúng, ngay cả đối với những từ ít thực dụng hơn như durian. Vì vậy, trong thực tế, phân phối của các từ PC không được lấy hoàn toàn đồng nhất ngẫu nhiên từ kho ngữ liệu tập huấn luyện, mà thay vào đó có các phương pháp heuristic khác nhau mà bạn có thể sử dụng để cân bằng một thứ gì đó từ các từ thông dụng cùng với các từ ít thông dụng hơn. Vậy đó là mô hình skipgram word thủ vec. Nếu bạn đọc bài báo gốc của Mikolov và cộng sự mà tôi đã tham khảo trước đó, bạn sẽ thấy rằng bài báo đó thực sự có hai phiên bản của mô hình word thủ vec này. Skipgram là một, và một cái còn lại được gọi là CBAU, một mô hình túi từ liên tục. Mô hình này lấy ngữ cảnh xung quanh cho từ ở giữa, và sử dụng các từ xung quanh để cố gắng dự đoán từ ở giữa. Và thuật toán đó cũng hoạt động, và có một số ưu điểm và nhược điểm. Nhưng vấn đề chính với thuật toán này, với các mô hình skipgram được trình bày cho đến nay, là bước softmax rất tốn kém để tính toán vì cần tổng hợp trên toàn bộ kích thước vốn từ vựng của bạn trong mẫu số của softmax. Trong video tiếp theo, tôi sẽ chỉ cho bạn một thuật toán sửa đổi mục tiêu huấn luyện giúp nó chạy hiệu quả hơn nhiều, và do đó cho phép bạn áp dụng điều này, có thể cả kích thước huấn luyện lớn hơn nhiều, và do đó học các phép nhúng từ tốt hơn nhiều. Hãy chuyển sang video tiếp theo. Cảm ơn bạn.